Sườn rang tỏi. Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Không biết dạo này các bạn có khỏe không nè? Hôm nay mình đi chợ và ghé mua một ít sườn non. Mình sẽ làm một món ăn thiệt ngon ha. Món này ăn với cơm nóng rất cuốn, hoặc là ăn chơi, nhâm nhi với chút rượu bia đều rất là hấp dẫn nha. Bây giờ mình bắt đầu làm nha các bạn. Mời các bạn cùng vào bếp với mình nha. Để làm món sườn rang tỏi này thì mình chuẩn bị đây là 700 g sườn non, 400 g tỏi băm nhuyễn, đường, muối, bột nêm, nước mắm, một chút tiêu và ớt bột paprika. Phần bột để áo sườn thì gồm có 2 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh bột bắp, nửa muỗng canh bột chiên giòn. Ngoài ra mình có thêm 1 lồng trắng trứng, mình chỉ dùng lồng trắng chứ không dùng lồng đỏ nha. 1 muỗng canh mạch nha để áo sườn. Nếu không có mạch nha thì các bạn có thể thay bằng mật ong cũng được. Phần nguyên liệu và liều lượng cụ thể mình có để bên dưới phần mô tả của video này nha các bạn. Các bạn tham khảo nha. Sườn thì các bạn nên chọn sườn non, cộng sườn nhỏ nè. Phần xương ở giữa nhỏ thì thịt nó sẽ nhiều hơn và mềm hơn. Mình cắt sườn thành từng đoạn, mỗi đoạn khoảng 5 đến 6 cm. Cắt nó dài hơn sườn kho một chút nha các bạn, để khi làm món này nhìn nó sẽ hấp dẫn hơn. Sườn sau khi cắt xong thì mình rửa với muối loãng. Sau khi rửa sạch rồi thì mình để sườn thật là ráo nước. Rồi bây giờ mình cho vào tô để ướp. Phần tỏi băm lúc nãy đó mình cho qua rây, ép lấy khoảng nửa muỗng canh nước tỏi. Mình chỉ lấy nước không lấy xác, để khi chiên sườn sẽ không bị cháy nha các bạn. Với 700 g sườn thì mình ướp vào đây nửa muỗng canh nước tỏi ép, 2 muỗng cà phê bột nêm gà, cho thêm 1 muỗng canh nước mắm, 1/3 muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng cà phê ớt bột paprika. Nếu không có ớt bột paprika các bạn có thể thay thế bằng bột màu điều cũng được ha. Mình trộn đều lên cho sườn thấm gia vị và mình chỉ ướp sơ như vậy thôi. Sau đó thì để sườn nghỉ khoảng 15 phút. Trong lúc chờ sườn thấm gia vị thì mình đi phi tỏi. Cho vào chảo khoảng hơn nửa chén dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hết 40 g tỏi vào để phi. Mình để lửa trung bình ha, đảo đều tay cho đến khi tỏi vàng từ từ nha. Khi thấy tỏi chuyển vàng thì mình hạ lửa nhỏ và đảo thêm một chút xíu nữa, rồi đổ ra rây liền. Hơi nóng còn lại sẽ làm tỏi vàng thêm một chút nữa là được nha các bạn. Khi tỏi nguội sẽ rất giòn và thơm. Mình để riêng phần tỏi phi này để chút nữa mình rắc lên sau ha. Mạch nha khi lạnh thì thường sánh nên mình cho thêm vào đây là 2 muỗng canh nước sôi, khuấy cho tan hoàn toàn ha. Pha nước sốt áo sườn gồm phần mạch nha đã hòa tan, 1 muỗng cà phê đường, một chút tiêu, một chút xíu muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm. Hòa tan cho gia vị được hòa trộn. Quay lại với phần sườn lúc nãy đã ướp á, mình cho thêm vào đây 1 muỗng canh dầu tỏi phi, mục đích là để cho sườn có độ bóng và không bị khô đó các bạn. Tiếp theo thì mình cho toàn bộ lòng trắng trứng vào tô sườn. Trộn đều lên và mình áo sườn đều với lòng trắng trứng nha. Trước khi chiên thì mình bắt đầu áo bột cho sườn nè. Cho vào đây 2 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh bột bắp, nửa muỗng canh bột chiên giòn. Mình trộn đều hỗn hợp bột này lại với nhau, rồi mình rắc từ từ vào sườn ha. Vừa rắc thì các bạn vừa trộn, không đổ hết một lần nha các bạn. Rắc từng lần ha, cho bột bám đều xung quanh miếng sườn. Khi các bạn thấy lớp bột áo quanh sườn nó hơi ương ướt, không quá nhão ha, cũng không quá khô, nó bám đều như vậy là được rồi ha. Mình bắt chảo dầu lên bếp nè, cho dầu nhiều một chút để chiên ngập sườn nha các bạn. Khi thử thấy bọt khí nổi xung quanh đầu đũa là dầu đã đủ nóng rồi đó. Mình cho sườn vào chiên nè. Không trữ liền nha, mình để sườn nó săn lại và vàng mặt dưới rồi mình mới chở nha các bạn. Thi thoảng thì mình dùng đũa tách các miếng sườn ra để sườn không bị dính vào nhau. Mình chiên với lửa vừa ha, không chiên lửa lớn quá để tránh sườn bị cháy bên ngoài mà bên trong vẫn chưa chín nha các bạn.
Khi sườn vàng đều, màu vàng vừa phải thì mình vớt ra và để cho nguội bớt. Sườn nguội bớt rồi thì mình đun dầu cho thật là nóng trở lại. Và mình cho sườn vào chiên lần thứ hai với lửa trên trung bình một chút. Cho sườn vàng thêm và giòn lâu hơn nha. Và bước này các bạn chiên khoảng từ 1 đến 2 phút là được ha. Chiên xong thì mình vớt sườn ra để cho ráo dầu. Bây giờ mình cho chảo lên bếp, cho phần mạch nha lúc nãy vào, đun cho sôi nhẹ. Khi mạch nha sôi lên thì mình cho toàn bộ sườn đã chiên vàng vào chảo nè. Đảo nhanh tay cho sườn áo đều mạch nha. Khi thấy mạch nha bám đều xung quanh miếng sườn là mình tắt bếp liền luôn, không để lâu vì mạch nha rất là dễ cháy nha các bạn. Mình cho sườn ra đĩa khi còn nóng ha. Ngay khi vừa cho sườn ra đĩa, mình nhanh tay rắc tỏi phi lên trên. Khi áo mạch nha, sườn rất dễ bám tỏi ha. Nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Trang trí thêm vài cọng rau thơm cho đẹp mắt. Các bạn nhìn nè, miếng sườn được áo một lớp mạch nha bóng bẩy. Bên ngoài giòn rụm, bên trong thịt không hề bị khô nha. Khi ăn vào thì mình nghe vị rất ngon, vừa phải, dễ ăn và rất là cuốn luôn nha. Món này ăn với cơm nóng, ăn chơi hay nhâm nhi với chút rượu bia đều rất hợp. Đặc biệt là các bé rất thích món này luôn đó các bạn. Các bạn thử làm món sườn rang tỏi này để đổi vị cho gia đình mình nha. Hy vọng mọi người sẽ rất thích. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.